Cái này giống siêu tướng vậy. Nó có bốn ha, ba mấy người. Hỏi chụp mặt không? Xếp ở dưới nè, lấy dưới trước. Không lấy dưới, từ từ xuống. Không lấy dưới rồi. Để mở máy lạnh đó. Thì giống cái xếp cương có mà cái cục này nè, lúc mình xếp đúng rồi nó mở ra, lúc cái kim cương bị khóa. Cái này là có bước. Nó có cho bước không à? À cho mình bước à, 28 bước rồi để mở hết. Trong điểm đó gì? Vài quá chơi nhiều chút như ba. Hai đi mấy cái. Xong. Qua từ cái xấu. Mấy lộ cũng phá trên chim bồn thì top á. Như nè, Cái hành ta. vừa hành mà vừa lương mạnh đấy bộ. Mà đủ có mấy nào để biết chơi cũng được lại. Sao phải độ trên chim bồn đi top không hả? Không thành đó đâu. Lắm rồi, gớm tay. Tại nó biết cái xấu nó mới chết Timo. Hỏi phàm.